Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì là mình đây, chào mừng các bạn đến với kênh của mình nha. Thì để tiếp nối những video làm ý tưởng về con vật và động vật. Thì hôm nay mình đã lên ý tưởng, mình sẽ làm một con vịt nhá. Đó, đây là một con vịt màu xanh của mình. Đó, nên là các bạn thấy rất là đẹp nhá, rất giống thật. Con này thì để mặt nước là sẽ nổi nhá, đã trôi nổi trên mặt nước thôi. Thì video này mình sẽ hướng dẫn làm con vịt này nhá. Thì nếu các bạn cảm thấy hay bổ ích thì hãy xem tiếp video của mình nhá. Thì để làm được một con vịt màu xanh nhạt như phần đầu video mình đã chia sẻ nhé, các bạn chuẩn bị cho mình một khổ giấy hình vuông này. Đầu tiên mình sẽ gấp làm đôi các bạn nhé. Đó, làm đôi này, đặt ra này, cái này mình gấp làm đôi lần nữa này. Tiếp theo chúng ta gập cái đường này vào nhé, gập đường này vào, gập hết cỡ ra vào nhé. Ra này. Tiếp theo cái cạnh này, mũi này gập lên đường trên này. Cái này gập xuống này, sao cho đường này nó trùng vào cái đường ngang như này nhé, xuống này. Tiếp tục phần này đẩy lên này, cái này mình gập tiếp xuống nhé. Đó, cái mũi này gần gần trùng với đường dưới như này là được nhé. Tiếp tục cái phần này đẩy lên tiếp này. Ok, sau đến lên chúng ta ủ cái phần này xuống cho mình, ủ xuống sau này, gập đôi nó vào nhé, gập đôi từ đấy là vào. Sau đó các bạn cầm kéo lên sao cho điểm này nhé trùng với cạnh ngang trên này. Đó, cạnh này, đẩy lên tiếp này, trùng với đường này, phần mũi này kéo xuống nhá, đường giữa như này, cái này gập đôi nó vào này. Đó, tiếp tục cái phần này nhé, mình sẽ gập nó vào sao cho cái điểm giữa này về điểm góc này nó là một đường thẳng nha các bạn. Cái này làm tương tự như thế nhé. Đôi nó xuống tiếp này. Tiếp tục phần đường này nhé. Đây để mình gấp lại cái này cho nó chuẩn các bạn. Đây là một chút. Đó. Cạnh này mình gấp trùng cái đường ngang như trên này nhé. Anh cái này như thế này, đường ngang trên này là các bạn. Tiếp theo đường này gập đường chéo như này nhé.
thật ra này đẩy lên lên. Đây nha. Ok, vậy là video hướng dẫn về con vịt màu xanh của mình đến đây nó kết thúc rồi nhá. Các bạn thấy con vịt thế nào? Rất là đẹp luôn nha. Đó, đẹp và dễ gấp. Thì video này đến đây là kết thúc rồi. Thì nếu các bạn cảm thấy hay bổ ích, đừng quên cho mình xin một like, một share, một subscribe nha. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn clip tiếp theo nha.